Phi Nhung chào tất cả quý vị. Phi Nhung muốn giới thiệu cho quý vị đây là những cái mà cái nhà hàng chay Buddha này là do Phi Nhung tự thiết kế, tự design. Và đây là những cái câu ngụ ngôn ở chùa Kim Liên. Đây là các con của Phi Nhung đang tu trong chùa. Phi Nhung nhớ hình ảnh của các con nên Phi Nhung đem cái hình ảnh của các con để tới cho cái nhà hàng chay của mình. Và đây cũng là một con gái của Phi Nhung. Bé này là bé Quỳnh Trang, đang đi hát solo cùng bolero. 32 Việt La Hán. Đây là Nhung vẽ trên là cái những vị La Hán trong cái bài kinh chú Đại Bi Tiên Thủ Thiên Nhãn. Đây ngồi lâu có thể mệt mỏi thì quý vị có thể đọc sách được. Đây là các cuốn sách kinh, các cuốn sách nói về đạo Phật và sách nói về dạy dỗ các em. Đây là một cái phòng, cái tông lạnh là nói lên các chú tiểu đi tìm một cái con đường đạo ở trong rừng. Thì Phi Nhung thương các chú tiểu con của Nhung lắm, lúc nào cũng nhớ nên Phi Nhung đem cái hình ảnh tưởng tượng ra. Sốt không? Không, đấy cái sốt để mình bỏ vô để cho con thử. Vì nếu mà quý vị muốn ăn cay thì là mình có cái sauce, mình có ớt sa tế ăn cay với lại cơm nấm chà bông rất là ngon. Vì rất là thích ăn. Để ra con cầm đi. Con có ăn gà của Paris không? Gà của Paris? Yeah. Là gì? Gà đen, gọi là gà đen của Paris. Chưa bao giờ ăn. Chắc có ăn mà không biết là con có ăn hay không. Rồi con ăn thử con thấy như thế nào. Tại vì những cái gia vị này là cô Nhung mua từ bên Pháp. Con thử đi. Wow. Cái cơm nó cháy thì nó ngon tại vì nó giòn. Oh, so good. Còn đây là Hồ Văn Cường, là con trai của cô Phi Nhung, là ca sĩ Hồ Văn Cường, Việt Nam Idol Kids năm 2016. Bao lâu em tập nấu ăn? Bao lâu em tập nấu ăn? Em lên đây, bao lâu em tập em nấu ăn ở đây? Tại vì em không đi học là em lên đây. Bé Quỳnh Trang cũng là ca sĩ luôn, hát nhạc bolero. Là hai em là không đi học là lên đây phụ với lại mấy chú. Ai cũng nấu ăn. Rất là talented gia đình. Yeah. Bây giờ con chỉ từng cái món ăn này, rau gì và những cái gì cho cô Selina. Thì em có biết nói tiếng Anh không? Không. Và chị cũng không biết nói tiếng Anh luôn. Là tiếng Việt của chị thì không có rành lắm mà mình sẽ cố gắng communicate. Mình get together, Yeah. Em thấy là có nhiều rất là rau củ ở đây. Nhà hàng tự trồng phải không? Cô Nhung tự trồng ở trên chùa. Đó là một cái ngôi chùa Liên Trì. Mua thì mình cũng có những cái mình cần mua. Còn những cái rau tự trồng là quý cô. Có một cái mảnh vườn rất là lớn. Nhanh trái nó không có được to, nó chỉ như vậy thôi nhưng mà nó rất là ngon. Quý thầy muốn giúp cho Phi Nhung một tay rau sạch sẽ để khán giả đến thưởng thức mà không có phải sợ bị bệnh hay là cái gì khác. Mỗi lần con đi Sài Gòn, mẹ con nói là phải be careful tại vì nhiều người là bỏ cái chất thuốc cho nó cái cây nó tươi lên. Mà con chỉ nghe như vậy thôi, con không biết hay đúng hay không. Cô Nhung nghĩ là ở đâu cũng phải có. Dạ. Ở đâu cũng phải có chứ không phải riêng Sài Gòn mình. Trừ khi mình cố gắng mình tự bỏ sức lực của mình ra, mình tự làm, mình tự trồng những cái này thì nó tốt hơn. Thì là mình phải cố gắng dậy sớm, mình phải nấu những bằng rau quả để thành ra một cái súp ngon. Để nó bớt bột ngọt hơn, không có bột ngọt cho mình. And this is fried sake. Cái này là cái giống như uống sake. Không phải không phải à? Cái trái sake chứ không phải là uống sake, không phải. Có người nói cho con là cái này là cái nước sake cũng làm bằng cái này. No. Cái này là trái sake, cái này là vegetable, cái cây sake. It's almost like French fries. Yeah, that's French fries. Hả? Giống ngon hơn French fries. Ngon hơn. Mình ăn chay thì mình không có dùng nước mắm được thì mình xài cái gì? Nước mắm mình không phải là dùng nước mắm mà mình dùng nước mắm chay có luôn.
mình tự nấu ra. Mình nấu ra là bằng nước mắm gì? Mình nấu chay. Này kia, nước mắm này kia mình nấu bằng muối nhưng mà làm ra được nước mắm. À, mình nấu bằng muối cái gì nữa? Làm ra được nước mắm. Muối cái gì? Thơm. Muối, thơm, tất cả vegetable mình nấu ra thành nước mắm. Cũng giống Cũng giống hả? And a lot of people don't like fish sauce because it's really fishy. It's like fishier than anchovies. And so this is actually a really good alternative even if you're not vegetarian. Cái này là tàu hũ phi cuộn nấm. Rất là nhiều flavor và nó là vừa giòn, vừa soft, vừa crunchy. Cô có nói tiếng Anh luôn. Sao? Ah, it's so good. Just this soft, tender mushrooms wrapped in crispy tofu. So right now we're at this beautiful temple in Cu Chi. Cu Chi is a rural area about an hour outside of Saigon. The temple is called Linh Chi Temple. It's been here for about 14 years. The air is very fresh, everything is very calm. And the reason why we're here is because all of the produce used in Cô Phi Nhum's restaurant is sourced from here. So all of the vegetables she uses, they're all grown on this temple. And the reason why she does this is because here it's very naturally grown. They don't use pesticides, they don't use chemicals, everything is really like organic, and it's also very communal because the people that live at the temple are the ones growing the vegetables. Mỗi ngày bà tới mấy lần? Hai lần. Thì buổi sáng bà tới, bà tưới, thì tưới xong bà về. Cũng như là hồi nào giờ mình không có biết đi chùa, gia đình mình cũng như hai chị em không có chồng con vậy, chị mất cái vô chùa Lộng Quả thấy là mình nghe có an lạc, là ngày nào cũng đi. Con cũng thấy con tới đây là dạ con thấy thoải mái, Thanh tịnh đó. Dạ, rất là yên lặng ở đây. Lúc trước á là rau trồng nhiều lắm á, mà cái mùa này nè, cái nhà có má bệnh nữa đó, vô không có săn sóc như hồi xưa được. ông ăn sóc không có như hồi xưa được, không trồng bắp thì nó gọn hơn. Chứ lúc trước cái dãy này trồng rau hết luôn. Mà ở đây thì mình trồng hoài hay một lần một năm thì mới trồng? Trồng hoài, ăn xong trồng tiếp. Ăn bắp mỗi ngày, trong một năm thì ăn sẽ ngán lắm. Ngày nào cũng ăn cũng được, không sao à. Ăn tốt đó. Ở đây nấu nước với thuốc dòi với mía lau. This is Zhao is called Zhao Made, and she told me that you cook it with water and you drink the water and it's very cooling for your body. Cái này Này hả? You know when you eat Vietnamese spring rolls and it's the leaf that sticks out, this is what this is. And they also eat it in hủ tiếu. Beautiful water spinach. This is one of the most fragrant herbs, the zhao zham. Oh, I just love the smell actually. Măng. Măng. Someone ate this apple. I think it's called a water apple. In Vietnamese, it's chai măng. Like texture of celery, but flavor of apple. Oh. This one's not ripe at all, so it just kind of like pencil shavings. mà vô chùa không có biết Phật pháp thì mình không có làm ác nữa. Yeah. Còn sao lúc hồi trước á nuôi gà đồ, bán gà đồ không à. Hồi trước thì bà nuôi Làm ruộng bán nuôi gà đồ chứ làm gì, lên quê mà. Nuôi gà bán gà đồ là nuôi cái đi bán. Còn giờ không có làm cái đó nữa. Giờ chưa chùa làm quả thôi. Cái nói chị chết rồi em đâu được thì em chết cho chị ở lại chắc khổ lắm.
Chị nói thôi giờ chị chết rồi sao em vô chùa lại đi chùa đi, rồi cái đi chùa mới chứ hồi xưa chị biểu đi nuôi gà cũng cãi nuôi à. Không biết sợ, không biết sợ tội. Bây giờ mà vô chùa mới biết cái tội cái lỗi. Thì bà vô chùa thì bà mới biết là bà mới tin. Mới tin nhân quả đó. Hồi đó cái tay này nè, tới lỗi cho cắt cổ gà đâu. Cắt cổ gà nè, bữa hôm gãi nè, giờ nó lệch qua bên nè, phải nhân quả không? Cái giờ sao nghĩ là mình làm ác phải gặp nhân quả thôi. Giờ không dám, giờ ăn chay luôn rồi, không mặn nữa, mà không có nuôi gà, không bán gà nữa. Mình ở ngoài làm ruộng thì một mùa trúng 2 mùa thất cũng vô đó, lỗ không có làm giàu được. Còn vô đây á, tự nhiên giờ mình biết Phật pháp á, thấy mấy chị ở thành phố á, mấy chị cúng dường đất tiền quá chừng mà mấy chị vẫn có tiền, mấy chị có phước á, làm mình trồng cái gì mình hái cái đó.